Xin chào các bạn, hôm nay mình mới mua sản phẩm là hộp dụng cụ khoan cắt mài của kênh Sáng Tạo. Là các bạn đang thấy mua lâu lắm bây giờ mình mới có đủ tiền mua các bạn. Đây sản phẩm trị giá khoan cắt mài giá 500.000 tròn luôn, không thiếu các bạn. Mà áp mã rất oan áp thì trừ 20.000 tiền ship, 20.000. Ok, bây giờ mình sẽ mở các bạn. Bọc rất là kỹ các bạn. Rất nhiều túi chống sốc này. Đây, bọc rất là kỹ các bạn. Đấy. Bọc rất là nhiều lớp luôn. Tí link mình để dưới các bạn mua, mình chả nhớ lắm đâu. Tí để link dưới các bạn. Đây là nhân vật chính của chúng ta. Đây. Okay. Đây, bộ dụng cụ đầy đủ luôn. Đây mình mở các bạn xem. Đây, phiếu bảo hành các kiểu. Đây, tất cả sản phẩm nó. Đây các giấy bảo hành đầy đủ. Đây là máy khoan. Để mình lóc các bạn thử các bạn xem. Đây là các đá mài. Chả hiểu sao lại có 1-2 cái. Ở đây nó văng hết rồi. Đây một dây rất dài các bạn. Ok. Nó gồm rất nhiều sản phẩm nhé. Ví dụ đá mài này, mũi khoan, rất nhiều loại mũi khoan. Sản phẩm chỉ có 500.000 thôi, rất đầy đủ. Đây. Đây các hộp đá mài nhé. Hộp gồm rất nhiều cái giấy mài. Giấy mài. Đây, gồm rất nhiều, các bạn quay kỹ các bạn xem. Đây là đá mài này, có mũi khoan này. Đấy, mũi khoan.
Đây là đầu để lắp mũi khoan, nó cắm vào cái đây nhé, cắm vào mũi khoan. Ok, bây giờ mình lắp máy chạy thử các bạn xem. Ok, lúc đầu các bạn mua về cái này có một sợi dây để nối dài ra. Đây là cái máy khoan luôn. Các bạn khởi cái này ra, tháo cái này ra. Các bạn muốn tháo được cái này, nó cái trơn trơn này không mà các bạn giữ cái này luôn để nó chắc cái này, tháo ra luôn. Ok, các bạn lắp mũi khoan vào đây nhá, có một mũi khoan. Các bạn tìm mũi khoan khác nhé, nó vừa cái này. Đây, ok. Các bạn lắp đến vào đây nhá, lắp cái này vào này. Các bạn nhấn giữ cái này để cho nó chặt vào nhá, nhấn giữ cái này xong rồi vặn cái này rất là chặt luôn. Ok, đây thì nó nút công tắc ở đây, 6 tốc độ, 1 2 3 4 5 6, 6 mạnh nhất nhá, 1 là yếu nhất. Ok, để mình cắm điện cho các bạn là xem. Ok, đây mình bật công tắc này, Y là bật này. Đây, quay, các bạn nghe tiếng kêu, khoan thử các bạn xem. Đây, rất là nhanh. Bạn tắt đèn gắt đây, tăng tốc độ. Ok, đây là các mài nha, các bạn lắp lần lượt cái đầu mài vào để mài thôi. Ok, thế cảm ơn các bạn đã xem nhé. Nếu có ai đăng ký kênh mình để link dưới, các bạn mua tham khảo radar nhé, hoặc có Shopee cũng được. Ok, cảm ơn các bạn.